Chào các bạn đã trở lại với kênh Vlog Dế Nhủi Channel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn Dế Nhủi làm cái lồng đèn trung thu từ những cái vỏ lon đã sử dụng xong hết rồi. Thì đây là một cái trò chơi rất quen thuộc đối với mình hồi nhỏ. Hồi xưa lúc mà rằm tháng 8 á, thì thường tụi mình không có nhiều lựa chọn về lồng đèn đâu, không có nhiều lồng đèn Trung Quốc, lồng đèn nhựa bây giờ. Lúc đó chỉ có lồng đèn giấy bóng kính màu đỏ làm với cái nang của cây tre và những cái vỏ lon này thôi. Thì bây giờ mình có lon bia Heineken này, Coca-Cola này, với lại bia siêu thị trắng. Đó, thì bây giờ mình sẽ chỉ cho Dế Nhủi cách làm lồng đèn từ những cái vỏ lon tái chế này. Rồi bây giờ Dế Nhủi mài vỏ lon ra đi con. Giờ mình sử dụng lại để mình có thể tiết kiệm tiền là thứ nhất, bảo vệ môi trường là thứ hai.